Bây giờ ta biết khai ngộ rồi, biết hết, toàn thượng đế ông đẩy vào từ trường. Con phải biết đấy, ta là người chứng nghiệm chân lý, ta là người biết tất cả sự vận hành của thượng đế bên trong con và bên ngoài con, và ta với thượng đế là một rồi, ta biết hết, con hiểu chưa? Nên ta giảng cho con biết là nó từ trong tâm của con, từ trong cuộc sống của con, và từ trong cái sự vận hành của thượng đế trong tâm của con hiểu chưa? Dạ. Nhưng khi con biết được cái chiêu này rồi thì con mới biết rằng là thượng đế ngài dùng nhiều quyền năng lắm, con hiểu chưa? Cho nên bây giờ ngài có thể làm cho con liệt nửa người, nhưng ta đảm bảo con nếu mà con không áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy, con hiểu chưa, không tập thể Dạ. dục phá từ trường này luôn ấy, thì bắt đầu con cứ để như vậy, xong con đi nằm bệnh viện ấy, càng nằm ấy, cái nguyên tắc ấy, càng nằm thì là càng bị nặng ra nhá, con hiểu chưa? Nhiều Dạ. người không biết bị làm cho cứng chân cứng tay, hay là làm như cảm giác như liệt nửa người ấy, bắt đầu là không biết cách hóa giải, đi nằm bệnh viện hoặc đi nằm xuống giường, con hiểu chưa? Dạ. Mà thường thường nằm như này ấy, thì cái từ trường đấy ông thượng đế ông đẩy, càng đẩy nhiều vào, con hiểu chưa? Ngài cho trả nghiệp không, con hiểu chưa? Ngài cho trả nghiệp, nhưng mình biết tu hành, mình biết tập thể dục, mình biết cách hóa giải, thì cái nghiệp này sẽ được hóa giải. Nhưng mà có một cái nguyên tắc ấy, điều hành của thượng đế là gì? Tức là thường thường những cái bài này mình đã vượt qua rồi, bài khảo này vượt qua rồi, thì hầu như là ngài sẽ không ừ, không cho học lại cái bài đấy nữa, hoặc có học lại nó rất là nhẹ. Chẳng hạn lần trước đẩy 10 phần nhưng mình hóa giải được rồi, thì lần sau ngài chỉ đẩy xuống 3 phần, cũng rất là nhẹ, hiểu? Rồi sang bài khác, bài khác sẽ nặng, mình hiểu chưa? Tức là khi mình hóa giải được, tức là khi mình cũng đánh như kiểu các con đã từng đánh cờ tướng chưa? Dạ có, Khi con mình biết giải cái. được Dạ. một cái thế cờ, mình hiểu chưa? Dạ. Nó có nhiều cái thế cờ khó lắm, mà mình tìm cách mình suy nghĩ, mình bắt óc mình giải ra được thế cờ này rồi, thì lần sau ai có đố mình cái thế cờ đấy là mình giải được ngay và luôn luôn, mình hiểu chưa? Giải được ngay, mình hiểu chưa? Thì thượng đế cũng như vậy, ngài biết rồi, bây giờ thế cờ này đã được phá rồi, con hiểu chưa? Đấy, thì lần sau ngài không sử dụng như vậy nữa, sang thế cờ khác, con hiểu chưa? Nó hay như vậy, con hiểu chưa? Nó siêu diệu lắm. Bất kể các con nào mà nghe được bài pháp này, hay bài pháp này, hay bất kể ai mà may mắn nghe được bài pháp này thì hãy áp dụng thực hành. Mình đang nằm, mình sống với tánh biết, tức là mình thấy hiện tượng trong thân thể mình, nó có hiện tượng như kiểu là chân tay tự nhiên là tê lại, con hiểu chưa? Cứng lại, hay nặng chân nặng tay, hay là ngạt thở, thì phương pháp đầu tiên biết ngay là đây là thượng đế đang dùng từ trường, vua luật nhân quả đang dùng từ trường để làm cho mình bị bệnh, làm cho mình mệt, làm cho mình yếu đi, hay là chuẩn bị đưa mình đi đây lấy sự sống của cái thân thể này. Thì biết như vậy rồi thì đứng bật dậy luôn, tập thể dục, hít thật sâu, thở từ từ. Đấy, và vảy chân vảy tay, tức là làm mọi cách. Nó lạnh chân thì lấy cái cao xoa nóng bàn chân lên, con hiểu chưa? Thì đây là một trong những cách các con vượt qua cửa tử, vượt qua bệnh tật. Và các con lại niệm thêm một câu này nữa: nếu thượng đế đưa con đi thì hãy đưa con đi trong lúc con còn đang thức ấy, chứ đừng đưa con đi lúc con đang ngủ. Các con hiểu chưa? Còn khi con đang thức thì các con mới làm được cái này, còn khi các con đang ngủ là ngài đưa đi, là đưa nó vèo cái đi luôn ấy, con hiểu chưa? Cho nên mình phải xin thượng đế, có nếu mà đến ngày bây giờ con phải ra đi thì xin hãy đưa con đi lúc con còn đang tỉnh thức, đang đang thức chứ không phải con đang ngủ. Còn hễ mà ngài đang đưa cái lúc các con đang thức thì các con áp dụng bài này, thì ngài có đến 10 lần 10 lần ngài cũng bỏ đi, ngài về, tức là không đưa đi được, con hiểu chưa? Mà bây giờ ngài mà lại đưa mình đi cái lúc mình đang ngủ thì thượng đế không có làm như vậy, con hiểu chưa? Các con ấy mà không sáng suốt ấy là cũng sẽ bị thượng đế lừa, mà cả nhân loại đang bị thượng đế lừa, rồi những cái tôn giáo cũng lừa các con luôn ấy. Tôn giáo lừa là gì? Trong đạo Phật nói là gì? Không được ăn quá ngọ. Ăn quá ngọ là ma ăn.
Ma nào ăn, mình ăn rõ ràng bảo ma ăn. Chẳng hạn mình đói thì mình ăn, quá ngọ thì mình ăn có làm sao đâu mà bảo ma ăn. Rõ ràng mình ăn, mình biết nó ngon như thế nào, nhưng cứ kiểu là kiêng cách mê tín đi, không ăn quá ngọ. Ta không biết là như thế nào hiểu chưa, nhưng mà nó không làm sao cả. Các con ăn đêm hay là ăn quá ngọ nó không ảnh hưởng gì cả. Người xuất gia hay người tại gia ăn quá ngọ không ảnh hưởng gì cả. Nhưng mà buổi tối thì ăn ít lại, hoặc không ăn thì càng tốt. Bởi vì sao? Bởi vì là nó ngồi thiền nó dễ hơn, nó nhẹ bụng, nó dễ hơn. Đêm đi ngủ mình không hoạt động thì mình ăn ít lại thôi. Mình phải hiểu theo cái nghĩa này, chứ mình đừng hiểu là ăn quá ngọ là ma ăn, ăn đêm là ma ăn. Cái này là dạy sai. Bất cứ minh sư nào mà các con, minh sư nào mà giảng cái chỗ này các con đừng có tin. Minh sư đấy dạy vậy, cho nên là con phải tin trong sáng suốt. Trên Đức Phật từng nói là gì? Tin ta mà không hiểu ta tức là phỉ báng ta. Trên tu hành để nó mình sáng suốt mọi lúc mọi nơi. Và bệnh tật gì mình cũng biết cách hóa giải. Mình không tự mình hóa giải thì mình nương vào lực lượng của Thượng Đế, vào của minh sư, rồi mình tập thể dục, mình thiền định, mình hóa giải. Phải hóa giải được thì mới là người tu tốt. Còn người nào tu mà không biết cách hóa giải bệnh tật của mình, niềm tin còn yếu, thì biết rằng người này cái niềm tin nó yếu quá. Trên Đức Chúa từng nói là gì? Đấy, niềm tin của các con chỉ bằng một hạt cải thôi thì có thể rời non lấp biển. Không có việc gì là không làm được nếu mà mình có một cái niềm tin mạnh mẽ như vậy. Tin vào Thượng Đế chính là tin vào chính mình. Tin vào minh sư chính là tin vào vị Phật bên trong của mình. Đấy, chứ không phải tin kiểu mê tín bái nại. Cứ bái nại ngày, bái nại ngày rồi quên mình là Phật. Thì cái này niềm tin là niềm tin của sự mê tín. Nhưng tại sao nhiều người tu bên Phật giáo hay tu bên Thiên Chúa mà bệnh tật có khi còn nặng ra, không không khai ngộ, không giải thoát? Bởi vì tin kiểu mê tín, cứ bái nại Đức Phật xong quên mình là Phật, rồi không thấy người khác là Phật nữa, rồi cứ nghĩ là mình là phàm phu, mình là một chúng sinh phước mỏng nghiệp dày, toàn niệm như vậy thôi. Hiểu chưa? Cái niệm như vậy thì làm sao mà khai ngộ được? Các con hiểu chưa? Cho nên Đức Chúa cũng nói, mà Đức Phật cũng nói, tin ta mà không hiểu ta tức là phỉ báng ta. Con phải nghe minh sư, con hiểu chưa? Dạ vâng ạ. Bởi vì minh sư khai sáng cho con, không có lấy con một đồng một xu nào cả. Dạy con, chỉ dạy cho con vì tình yêu thương. Minh sư là người đã khai ngộ, biết rõ chân lý, biết rõ sự thật. Thì con tin ta tức là con tin vào chính vị Phật bên trong của con. Con tin ta, con áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy cho con, thì cuộc đời của con nó bước sang một trang mới. Tu cái pháp này hoàn toàn làm chủ được sinh tử của mình. Thậm chí mình 100 tuổi rồi, nhưng đến ngày mai mà Thượng Đế Ngài muốn đưa mình đi, thần chết muốn đưa mình đi, bảo không, tôi còn muốn sống tiếp, tôi chưa muốn đi. Thế là bắt đầu ông thần chết ông dùng quyền năng, hiểu chưa? Ông đẩy từ trường trượt khí vào, đẩy từ trường tắt thở, khó thở, liệt chân liệt tay, thì bắt đầu là mình sẽ nó vô cùng là siêu diệu vi tế. Mà cái này thì là ta biết rõ một, cho nên là Thượng Đế chỉ thông điệp xuống là ta cái gì cũng biết hiểu. Tất cả cái sự vận hành trong càn khôn vũ trụ, cái gì ta cũng biết, hiểu chưa? Nhưng mà các con thì cứ nói trong cái sự không phải là chân lý tuyệt đối, nó cũng đúng theo cái sự lý luận của đầu óc, theo cái con mắt nhìn ở nhân gian, theo những gì các con được học, được chia sẻ trên mạng hay qua các thầy thuốc, thì nó đúng chứ không có sai. Nó rất là logic hợp lý. Nhưng logic hợp lý không có nghĩa là nó đúng với chân lý sự thật, con hiểu chưa? Nhưng tại sao bây giờ có nhiều người bị bệnh đau cái chỉ niệm một câu thôi là khỏi, nghĩ đến minh sư là khỏi, nghĩ đến Thượng Đế là khỏi, thì xin Ngài một câu là khỏi, cũng cần đến câu thứ hai luôn ý.
chữa bệnh cho bất cứ ai ấy, thì cái điều quan trọng nhất ấy là phải họ có cái niềm tin vào Phật trời. Mình phải biết được cái nguyên nhân gốc rễ bệnh tật từ đâu mà đến, rồi bắt buộc họ phải tập thể dục, và thiền định tu hành. Chứ kết hợp ba cái này thì rất là nhanh các con nhá. Đối với minh sư là nghiệp chướng vốn là không, bệnh tật vốn là không, các con hiểu chưa? Nhưng đối với những người không biết ấy, bệnh tật thì khổ ải, vô cùng khổ ải, thậm chí là mất đi tính mạng bất cứ lúc nào luôn ấy. Và hôm nay ta chỉ thêm cho con biết ấy, cái cách ấy, để mà các con thoát khỏi cái cửa tử. Thượng đế là hơi thở, là sự sống ở bên trong các con. Nhưng Thượng đế cũng cho các con tất cả những cái quyền làm chủ theo cái mong muốn, ước muốn của con. Ví dụ các con 90 tuổi rồi mà các con chưa muốn chết, mà đáng lý gọi là theo như kiểu là nhân quả nghiệp báo hay là theo số trời định ý, nó đến ngày đấy là phải chết đấy, con hiểu chưa? Đến ngày đấy là thần chết sẽ đến đưa đi đấy, các con hiểu chưa? Nhưng mà bây giờ bảo tôi chưa muốn chết, con hiểu chưa? Thần chết có đến làm cách gì nhưng nữa thì các con nếu mà áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy, các con vẫn sống bình thường, các con hiểu chưa? Bây giờ các con đi hỏi bất cứ ông nào, ông giỏi, ông biết được trước là ngày này giờ này là phải chết đấy, không cãi được số trời, con hiểu chưa? Nhưng bây giờ các con tu cái pháp này rồi thì các con sẽ thoát được, các con hiểu chưa? Các con muốn sống thêm sẽ sống thêm được, nhưng với điều kiện các con phải áp dụng thực hành. Ví dụ là bây giờ mình 80 tuổi rồi, hay 70 tuổi, hay 90 tuổi, hay là 50 tuổi không cần biết. Thế nhưng mà chẳng hạn như đến lúc mà tự nhiên bây giờ mình khó thở, chẳng hạn như con Liên Hoa đang ngồi thiền cảm giác như khó thở, ngạt thở, như kiểu là không thở được nữa, con hiểu chưa? Thì trong trường hợp này, đây là một trong những chiêu mà gọi là nói một cách theo nhân gian, tức là thần chết đến gọi là lấy cái hơi thở của mình đi luôn ấy. Đấy, các con hiểu chưa? Thì trong trường hợp này các con chỉ cần hít thật sâu, lúc đấy cứ bình tĩnh, biết đây là từ trường mà Thượng Đế ngài, các con đơn giản như là cái mũi mình nó thở ra thở vào này, bây giờ ngài dùng một cái lực lượng, con hiểu chưa, đặt vào trong cổ họng mình hay trong mũi mình, thì tự nhiên là nó chắn lại, nó không không thở ra thở vào được, con hiểu chưa? Cái đấy dùng bằng nhìn bằng thiên nhãn thì thấy, con hiểu chưa? Thấy cái lực lượng đấy, nhưng bình thường các con không thể thấy được. Trong trường hợp như thế các con cứ hít thật sâu vào, căng bụng ra, xong thở ra từ từ, dùng hết sức, hít thật sâu, thở ra từ từ. Có nhiều người chẳng hạn như đang nằm hoặc đang ngồi hay đang chơi thì tự nhiên ngạt thở, khó thở, tức ngực khó thở, các con hiểu chưa? Cho nên tại sao có nhiều người ta chết đột ngột ấy, các con hiểu chưa? Bởi vì cái số của họ là đến ngày đến giờ đó là chết, đơn giản là vua luật nhân quả. Đấy, hay gọi là thần chết đến đưa đi, là dùng cái lực lượng gọi là bịt mũi, bịt họng lại, con hiểu chưa? Nó làm cho cái hơi thở nó không ra vào được. Thì trong trường hợp như vậy mà mình muốn vượt qua cái cửa tử này, đầu tiên các con phải nhận diện ra đây là lực lượng vua luật nhân quả đẩy vào để lấy đi hơi thở của mình, mà hơi thở chính là sự sống, còn hơi thở là còn sự sống, các con hiểu chưa? Mất hơi thở thì là cái chết nó sẽ đến rất là nhanh, ngạt thở không thở được thì cái chết đến rất là nhanh. Bởi vì khi mình hít thở vào thì đưa oxy vào, con hiểu chưa? Máu huyết tuần hoàn, còn khi mà mình không hít thở thì bắt đầu nó không có oxy, nó nuôi dưỡng, máu huyết không tuần hoàn thì là cái chết đến rất là nhanh, các con hiểu không? Nên còn hơi thở là còn sự sống, mất hơi thở là cái chết nó sẽ đến rất là nhanh. Thì trong trường hợp như vậy các con cứ bình tĩnh, các con hiểu, khi nghe bài pháp này các con hiểu rằng
đây là cách gọi là vua luật nhân quả, thần chết đưa mình đi. Thì lúc đấy rất là bình tĩnh, hít thật sâu, thở ra từ từ, tự mình thông cho mình luôn. Hít thật sâu, thở ra từ từ, và chỉ cần niệm rằng om Thượng Đế xin Ngài đừng đẩy từ trường khó thở vào cho con. Chỉ cần niệm một câu như vậy thôi, tức là biết rõ là Thượng Đế đẩy vào. Con hiểu chưa? Thì chỉ cần niệm một câu như vậy xong cứ hít thật sâu, thở ra từ từ. Hít thật sâu, thở ra từ từ trong vòng 5 phút. Đấy, cho đến khi mình không còn cảm giác là bị nghẹt thở nữa, bị ngạt thở nữa, thì là ok, là thoát chết, thoát ra khỏi cửa tử. Con hiểu chưa? Thứ hai nữa là các con phải ghi nhớ thật kỹ cái bài này, bởi vì cái lúc đấy Thượng Đế sẽ dùng quyền năng để làm cho con quên đi, không nhớ nữa, để đưa con đi. Tức là đến ngày đến giờ mình phải đi theo cái nhân quả của mình ấy. Thì con phải nhớ khắc ghi cái này, khắc cốt ghi tâm trong cái bài pháp này. Bất kể từ giờ phút nào, khi mà có hiện tượng nó hơi khó thở cái là tập bài này luôn. Đấy, thì cho dù mai kia con có 100 tuổi đi chăng nữa mà con áp dụng cái bài này đi chăng nữa, có lúc con đủ tỉnh táo, còn đủ sức khỏe, đủ sự sáng suốt, áp dụng bài này thì thần chết có muốn đưa con đi cũng không đưa được, bởi vì các con còn giữ lại cái hơi thở được, là các con còn sống được. Thượng Đế hay là vua luật nhân quả chỉ dùng cái lực lượng đẩy từ trường ngạt thở vào trong con thôi, đẩy một cái lực lượng như kiểu nó bịt lại mũi, bịt mồm, bịt họng lại cho mình không thở được, thì mình cố mình hít thật sâu để mình phá cái từ trường đấy ra. Con hiểu chưa? Mình phá cái mà nó đang làm cho mình ngạt. Con hiểu chưa? Bây giờ chỉ ví dụ như một cái giấy bóng, con hiểu chưa? Một cái giấy bóng mà nó ở mũi mình, con chỉ hít vào cái thôi thì cái giấy bóng nó cũng thở ra thở vào, giấy bóng nó đang bị hơi ngạt này, cái con chỉ xì mạnh cái thì cái giấy bóng nó ra. Thì ta tạm gọi là cái lực lượng của Thượng Đế nó là một cái lực lượng, con hiểu chưa, đặt vào mũi mình, vào họng mình ấy, con hiểu chưa? Đấy, thì nó cũng là một cái màng, là một cái lực lượng. Con chỉ dùng hít thật sâu, thở ra từ từ là con sẽ phá được cái từ trường này. Con hiểu chưa? Mà phá từ trường này là các con bước qua cửa tử. Cho nên chính Thượng Đế Ngài từng thông điệp xuống cho ta biết đấy, tất cả những học trò của Minh Sư Tịnh Quang, những người tu pháp đốn ngộ thâm sâu này, đấy, sẽ biết cách được vượt qua cửa tử. Thượng Đế cho dù hay là vua luật nhân quả có muốn đưa đi cũng khó, trừ khi Ngài gọi là quyết tâm. Thượng Đế phải quyết tâm ấy, tức là quyết tâm bằng mọi cách, nhiều cách thì mới được nhân, còn không rất là khó để đưa con đi theo cái cách nhân gian mà từ xưa đến nay gọi là Ngài vận hành ấy. Con hiểu chưa? Các con biết được cái bài này là con bước lên một cái trình độ mới luôn. Thế mới gọi là làm chủ nhân quả, làm chủ sinh tử là như vậy. Các con hiểu chưa? Làm chủ sinh tử là cái chỗ này này. Còn trong những trường hợp nữa mà ngài làm cho mình liệt chân hay là cứng chân thì cứng tay, thường thường ấy có nhiều cách Ngài đưa ra đi. Có lúc là Ngài sẽ làm cho ngạt thở, còn có lúc Ngài sẽ làm cho mình chân tay bắt đầu là dùng lực lượng ấy, làm cho chân tay mình bắt đầu cứ nặng ra, xong cứng lại không. Rồi mà các con cứ để nguyên như vậy thì 1, 2, 3 ngày sau, 5, 10 ngày sau nó đầu cứng đơ, không có động đậy được nữa, nằm nhiệt giường nhiệt chiếu đấy, mà người ta gọi là nằm nhiệt giường nhiệt chiếu chuẩn bị ra đi đấy. Các con hiểu chưa? Rồi bây giờ có cách hóa giải. Cách hóa giải là gì? Trong trường hợp mà đến ngày đến giờ và Ngài làm cho mình liệt người, con hiểu chưa, liệt chân liệt tay, con hiểu chưa, rồi làm cho mình yếu đi, thế con phải tỉnh táo luôn. Lúc này Ngài vừa đẩy vào cho mình liệt chân liệt tay, bắt đầu tê chân, nặng chân, nó bắt đầu. Cho nên tại sao người chết ấy, người ta cứ thấy cái chân nó bắt đầu nó cứ nặng từ lòng bàn chân nó đi lên cho đến nặng hết đầu là đi đấy, con hiểu chưa? Tức là Thượng Đế đang rút lực lượng ra. Trong trường hợp này mình biết rồi, mình biết chiêu của Thượng Đế rồi, biết chiêu của vua luật nhân quả rồi, thần chết đưa mình đi đây. Các con hiểu chưa? Trong trường hợp này cứ nhấc tay nhấc chân lên, nếu mà lúc đấy còn khỏe mạnh đứng dậy chạy tại chỗ luôn,
chạy tại chỗ, hít thật sâu vào, chạy tại chỗ thì sẽ phá được luôn từ trường đấy luôn. Con hiểu chưa? Cái khổ cái nhân sinh ấy, họ không biết được chiêu này, trên họ cứ nằm họ chịu trận, mà nằm chịu trận thì càng lúc cái từ trường nó càng nó xâm chiếm khắp thân thể của mình rồi ấy. Tức là nó bó chân bó tay bó toàn thân, nó quấn chặt mình như cái kén, con hiểu chưa? Nó có dãy ra cũng khó, con hiểu chưa? Dãy ra rất là khó. Trên trong trường hợp này ấy, bất kể các con nào mà nghe được bài pháp này hay bất kể ai mà may mắn nghe được bài pháp này thì hãy áp dụng thực hành. Mình đang nằm, mình sống với tánh biết, tức là mình thấy hiện tượng trong thân thể mình nó có hiện tượng như kiểu là chân tay tự nhiên là tê lại, con hiểu chưa? Cứng lại, hay nặng chân nặng tay, hay là ngạt thở, thì phương pháp đầu tiên biết ngay là đây là Thượng Đế đang dùng từ trường, vua luật nhân quả đang dùng từ trường để làm cho mình bị bệnh, làm cho mình mệt, làm cho mình yếu đi, hay là chuẩn bị đưa mình đi đây lấy sự sống của cái thân thể này. Thì biết như vậy rồi thì đứng bật dậy luôn, tập thể dục, hít thật sâu, thở từ từ. Đấy, và vảy chân vảy tay, tức là làm mọi cách. Nó lạnh chân thì lấy cái cao xoa nóng bàn chân lên, con hiểu chưa? Thì đây là một trong những cách các con vượt qua cửa tử, vượt qua bệnh tật. Và các con lại niệm thêm một câu này nữa: nếu Thượng Đế đưa con đi thì hãy đưa con đi trong lúc con còn đang thức ấy, chứ đừng đưa con đi lúc con đang ngủ. Các con hiểu chưa? Thì khi các con niệm như vậy thì Thượng Đế sẽ không đưa các con đi lúc các con đang ngủ nữa. Các con hiểu chưa? Bởi vì các ngài sẽ an bài theo cái tâm mong muốn của các con. Các con hiểu chưa? Còn khi các con đang thức thì các con mới làm được cái này. Còn khi các con đang ngủ là ngài đưa đi, là đưa nó vèo cái đi luôn ấy. Con hiểu chưa? Cho nên mình phải xin Thượng Đế nếu mà đến ngày bây giờ con phải ra đi thì xin hãy đưa con đi lúc con còn đang tỉnh thức, đang thức chứ không phải con đang ngủ. Còn hễ mà ngài đang đưa cái lúc con đang thức thì các con áp dụng bài này thì ngài có đến 10 lần ngài cũng bỏ đi, ngài về, tức là không đưa đi được. Con hiểu chưa? Mà bây giờ ngài mà lại đưa mình đi cái lúc mình đang ngủ thì Thượng Đế không có làm như vậy, con hiểu chưa? Tức ngài cũng có cái sĩ diện của ngài, các con hiểu chưa? Đấy, ngài không dùng cái quyền năng gọi đưa đến lúc các con đang đi, nó mong muốn các con như vậy mà ngài đưa đi kiểu như vậy là ngài bảo nó không đàng hoàng, không chính đáng là ngài không làm. Các con hiểu chưa? Đấy. Cho nên các con cứ niệm câu nếu mà ngài cho con đi đến ngày đến giờ thân xác này phải ra đi thì hãy cho con đi lúc con đang thức, đang còn thức, đang sáng suốt. Con hiểu chưa? Đi trong sáng suốt và đi trong sự tỉnh thức. Mà cứ lúc tỉnh thức và sáng suốt con cứ áp dụng thực hành như vậy thì 10 lần chứ 20 lần Thượng Đế đến đưa đi cũng không đưa đi được. Các con hiểu không? Đây là một trong những cái gọi là bây giờ Thượng Đế cho tiết lộ để con vượt qua cái cửa tử, làm chủ cái sự sinh tử của mình. Con hiểu không? Cho nên khi con nghe được bài pháp này thì đảm bảo không bao giờ con liệt chân liệt tay. Cho dù cái nghiệp đời này con có bị liệt chân liệt tay chăng nữa thì các con cũng không bị liệt chân liệt tay nếu như con áp dụng thực hành luôn. Tức là khi Thượng Đế ngài đẩy từ trường liệt chân vào, cứng chân, các con tập luôn, vảy luôn, bởi vì nó thuộc về từ trường. Cũng như đánh cờ tướng ấy, bây giờ ngài đi một nước này, đi một nước chuẩn bị chiếu hết cờ mà mình không tìm cách mình đỡ, mình không dùng hết các quân của mình có. Đấy, dùng tướng sĩ, tượng xe, pháo mã, dùng tập trung ngoại quân để mình đỡ cái chiêu hết cờ này. Các con hiểu chưa? Thì đương nhiên nó sẽ không hết cờ được. Con hiểu chưa? Mình biết nó còn cái chiêu để đỡ thì mình dùng hết sức hết tâm để mình đỡ thì Thượng Đế không chiếu hết cờ được. Con hiểu chưa? Nhưng mà nếu mà mình biết như vậy rồi nhưng mà mình lại cứ để
mình không chống đỡ thì hết cờ, chiếu tướng hết cờ là chuyện đương nhiên, chỉ trong 1-2 nước thôi. Thì trong cái trường hợp này ta tạm gọi là thượng đế đánh cờ với các con hiểu chưa? Thì đây cũng là cái đánh cờ với thượng đế, con hiểu chưa? Đánh cờ với vị Phật bên trong các con. Ngài đi chiêu như vậy thì mình cứ đi chiêu như vậy là sẽ hóa giải luôn. Pháp này là con tự làm thầy, con tự làm bác sĩ cho mình, là sẵn sàng đánh cờ với thượng đế, con hiểu chưa? Nhưng mà đánh cờ thượng đế thì con xin ngài nương tay thôi, con hiểu chưa? Nhưng các con chưa đủ trình độ để mà đỡ được những cái thế khó của ngài. Xin ngài nương tay, nương nhẹ tay, con hiểu chưa? Con phải biết đấy, ta là người chứng nghiệm chân lý, ta là người biết tất cả sự vận hành của thượng đế bên trong con và bên ngoài con, và ta với thượng đế là một rồi, ta biết hết, con hiểu chưa? Nên ta giảng cho con biết là nó từ trong tâm của con, nó từ trong cuộc sống của con, và từ trong cái sự vận hành của thượng đế trong tâm của con hiểu chưa? Yeah. Nhưng khi con biết được cái chiêu này rồi ấy, thì con mới biết rằng là thượng đế ngài dùng nhiều quyền năng lắm, hiểu chưa? Cho nên bây giờ ngài có thể làm cho con liệt nửa người, nhưng ta đảm bảo con nếu mà con không áp dụng thực hành những gì ta chỉ dạy ấy, con hiểu chưa? Không tập thể dục phá từ trường này luôn ấy, thì bắt đầu con cứ để như vậy, xong con đi nằm bệnh viện ấy, càng nằm ấy, cái nguyên tắc ấy, càng nằm thì là càng bị nặng ra nhá, con hiểu chưa? Yeah. Nhiều người không biết bị làm cho cứng chân cứng tay, hay là làm những cảm giác như liệt nửa người ấy, bắt đầu là không biết cách hóa giải, đi nằm bệnh viện hoặc đi nằm xuống giường, con hiểu chưa? Yeah. Mà thường nằm như này ấy, thì cái từ trường đấy ông thượng đế ông đẩy, càng đẩy nhiều vào, con hiểu chưa? Ngài cho trả nghiệp không? Con hiểu chưa? Ngài cho trả nghiệp, nhưng mình biết tu hành, mình biết tập thể dục, mình biết cách hóa giải, thì cái nghiệp này sẽ được hóa giải, con hiểu chưa? Yeah. Rồi nắm lúc là cái trò chơi của thượng đế, con hiểu chưa? Yeah. Nắm lúc là cái trò chơi của thượng đế thì mình biết rồi, mình biết cách ngài đánh cờ này, ngài chơi rồi, ngài chơi mình thì mình sẽ có cách để mình hóa giải. Nhưng mà có một cái nguyên tắc ấy, điều hành của thượng đế là gì? Tức là thường những cái bài này mình đã vượt qua rồi, bài khảo này vượt qua rồi, thì hầu như là ngài sẽ không cho học lại cái bài đấy nữa, hoặc có học lại nó rất là nhẹ. Chẳng hạn lần trước đẩy 10 phần nhưng mình hóa giải được rồi, thì lần sau ngài chỉ đẩy xuống 3 phần, cũng rất là nhẹ, hiểu? Rồi sang bài khác sẽ nặng, hiểu chưa? Tức khi mình hóa giải được, tức là khi mình cũng đánh như kiểu các con đã từng đánh cờ tướng chưa? Yeah, khi mình giải được một cái thế cờ, con hiểu chưa? Yeah. Nó có nhiều cái thế cờ khó lắm, mà mình tìm cách mình suy nghĩ, mình bắt óc mình giải ra được thế cờ này rồi, thì lần sau ai có đố mình cái thế cờ đấy là mình giải được ngay và luôn, con hiểu chưa? Giải được ngay, con hiểu chưa? Thì thượng đế cũng như vậy, ngài biết rồi, bây giờ thế cờ này đã được phá rồi, con hiểu chưa? Đấy, thì lần sau ngài không sử dụng như vậy nữa, sang thế cờ khác, con hiểu chưa? Nó hay như vậy, con hiểu chưa? Nó siêu diệu lắm. Còn khi con ngồi xuống nè là con lại con không đứng dậy nổi luôn đó sư phụ, nhưng mà con tin tưởng là con tin tưởng kệ sư phụ đã dạy rồi, thành ra con không có dùng thùng dầu mà cũng không uống thuốc luôn đó, là rồi mấy 2 tuần đó, nó vượt qua hết luôn. Thì đến mất 2 tuần con mới hóa giải được. Lần sau con hóa giải, nghe cái bài pháp hôm nay, nhiều khi mai con chỉ hóa giải trong vòng 1 tiếng này, hoặc nửa tiếng, thậm chí 10 phút là hết, con hiểu chưa? Khi con sống với tánh biết mà cái hiện tượng nó xảy ra, cái giải quyết luôn và ngay, thì không cái từ trường nó được phá ra hết ra ngay, con hiểu chưa? Cũng giống như cái ngôi nhà của con ấy, nó đang thơm tho sạch sẽ, có hàng xóm nhỉ, hàng xóm xấu tính, con hiểu chưa? Đấy, tức là nó ném bịch phân vào trong nhà của con. Thế con rất là đơn giản, bây giờ cầm cái bịch phân đấy vứt đi thì cái ngôi nhà nó không bị thối nữa, các con hiểu chưa? Còn các con cứ để cái bịch phân đấy trong nhà thì nó cứ càng lúc nó càng thối, càng lúc nó càng nan ra, thối khắp mọi ngóc ngách
trong nhà, tầng 1, tầng 2, tầng nào cũng thối, bởi vì cái hơi thối nó cứ bay bay bay, nó tỏa ra, con hiểu chưa? Đấy, cho nên là cũng như vậy, khi mà Thượng Đế Ngài đẩy từ trường ác trược vào, từ trường bệnh tật vào, từ trường khảo đảo vào, mình biết rồi, bây giờ mình biết cách hóa giải luôn vào ngay trong lúc đấy. Thì lâu nhất thì nửa tiếng, 2 tiếng. Đối với con là như vậy, đối với ta thì chỉ phút mốt thôi, hiểu chưa? Phút mốt là xong, không có gì cả. Thậm chí ta chỉ cần cười cái là xong, không cần phải gì. Cười tức là gì? Ta hiểu ta, các con thì khác, con hiểu chưa? Ta với biển là một, ta hiểu ta, ta với ta là một, con hiểu chưa? Đấy. Không cần phải nói lời thứ hai. Thậm chí là lắm lúc Ngài đẩy vào, Ngài rút ra luôn, tức là bài học nó học xong hết rồi, con hiểu chưa? Đấy. Còn các con thì phải học, phải thi, phải vượt qua. Các con phải vượt qua và các con phải thắng được cái từ trường bệnh tật mà Thượng Đế đẩy vào thì Ngài mới vui, con hiểu chưa? Ngài mới vui, Ngài biết là đứa này biết đánh cờ, con hiểu chưa? Nhiều người, con hiểu, Ngài đẩy từ trường cái hơi mệt tí lên giường nằm, hơi mệt tí bỏ học. Con trai với con gái ta cũng thế, nó hay bị Thượng Đế khảo, hay bị Thượng Đế lừa lắm, con hiểu chưa? Mà ta khai sáng thì nó không tin, nó hơi tí nó ốm bỏ học luôn, thế là nó nằm nì ra giường, con hiểu chưa? Mà ta bảo đây là Thượng Đế Ngài đẩy từ trường vào, con con phải vượt qua. Mà Thượng Đế còn thông điệp xuống cho ta rõ luôn đấy. Thượng Đế bảo con phải nói với An ếch, và đây là từ trường ta đẩy vào, ta khảo, thì cứ đi học đi. 1-2 lần như vậy thì lần sau ta sẽ không khảo nữa. Nhưng đằng này cứ đẩy từ trường đau đầu hay nó mệt tí là nó bỏ học, nằm nhà nghỉ, con hiểu chưa? Mà cứ kiểu như vậy nó Thượng Đế ông hay khảo lắm, con hiểu chưa? Đấy, tức là bài học chưa vượt qua, bài khảo chưa vượt qua, cho nên ông Thượng Đế ông cứ khảo khi nào phải vượt qua được mới thôi. Đấy, tức là Ngài đẩy từ trường, nhưng mình nếu mà nó không có nặng lắm, con hiểu, thì mình cứ vẫn đi học bình thường, rồi mình niệm Thượng Đế xin Ngài rút từ trường ra, thế là xong. Đấy, còn ta ngày xưa có một cái nguyên tắc ấy, kể cả lúc chưa khai ngộ nhá, có một cái nguyên tắc là gì? Không để mình quá bệnh trong 1 ngày hay là 2 ngày, không bao giờ được phép để mình quá bị bệnh tật ấy. Tức là ốm ấy, hiểu chưa? Tức là có người ốm thì cứ nhức đầu, sổ mũi, mệt mỏi, cứ ngày này qua ngày khác, hàng tuần rồi, hàng vài tuần rồi. Chúng ta có một nguyên tắc là gì? Không để mình bệnh quá 1 ngày. Tức là để 1 ngày thấy mệt rồi nhỉ, ta vùng dậy ta chạy, ta vùng dậy ta chạy được 2-3 cây số. Thế là chạy 2-3 cây số, cái lúc đấy nó mệt lắm, hiểu chưa? Mình gắng gượng mình chạy xong về người khỏe, hiểu chưa? Ăn uống hoặc là đi sông, đun một nồi nước sông sông, thế này chỉ trong vòng 1 ngày 2 ngày là khỏe, hiểu chưa? Để đến ngày thứ hai ta không chấp nhận cái thân thể này nó ốm mệt thế này, ta vùng lên ta chạy 1-2-3 vòng, toát hết mồ hôi ra, con hiểu chưa? Bây giờ ta mới hiểu, ngày trước ta không hiểu. Tức là khi mà Thượng Đế Ngài đẩy cái từ trường tiêu cực vào trong người mình, khi mình chạy thì bắt đầu cái từ trường nó được phá, nó được thoát ra khỏi lỗ chân lông, con hiểu chưa? Thì nó hết thôi, con hiểu chưa? Nó khỏe thôi, chứ không có gì. Bởi vì khi máu huyết nó tuần hoàn, nó bắt đầu là nó làm tất cả các cơ quan nội tạng nó đều đầy sức sống, để máu huyết nó tuần hoàn, hơi thở nó đều đặn. Khi mình chạy cái là mình tôi luyện cho cái thân thể này nó hoạt động, nó khỏe mạnh, các cơ quan đoàn thể nó đều được khỏe mạnh, bởi vì máu huyết nó tuần hoàn lưu thông. Tự nói với lòng mình không cho phép cái thân thể là nó như vậy, nó phải sống hùng, sống mạnh, sống khỏe, vui tươi, yêu đời, con hiểu chưa? Chứ nhiều người ta thấy nó gọi là hơi tí nằm bệt rồi, hơi một tí là bỏ ăn. Cho nên các con biết nhiều khi con lợn hay con chó thế nhỉ? Tự nhiên nó chê cám, hiểu chưa? Thượng Đế ông đẩy từ trường nhưng nó cảm giác không muốn ăn, hiểu chưa? Cái từ trường đấy
con người cũng thế, hiểu chưa? Nhưng tại sao có con chó, con lợn hay con trâu, con bò nó chê cám, nó chê ăn, chê đồ ăn, nó ngửi thấy mùi nó cứ như không, hiểu chưa? Không muốn ăn, hớp hớp mấy cái thằng không ăn. Ngày xưa nhà ta cũng từng nuôi lợn nhỉ. Đấy, và cũng nhiều người kể lại, nhiều khi lợn hay chó hay mèo không ăn cái là bắt đầu là no sốt vó ra, rồi đi gọi thầy thuốc thú y đến tiêm. Bây giờ ta biết nhỉ? Khai ngộ rồi biết hết nhỉ? Toàn thượng đế ông đẩy vào từ trường. Đây có trường hợp con hiểu chưa? Đấy, ông đẩy cho con gà quay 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 từ trường, quay tít thằng nọ tí xong ngã vật, nằm quay đơ chết thẳng cẳng. Các bạn hiểu chưa? Cái này nó siêu diệu lắm, các bạn hiểu chưa? Cho nên ông thượng đế ông dùng nhiều cái chiêu gọi là nó buồn cười lắm, nhưng mà khai ngộ rồi thì hiểu hết thông suốt. Cho nên con phải biết là thượng đế có trong tất cả, có trong muôn loài vạn vật, và ngài điều hành khắp càn khôn vũ trụ này. Ngài có trong hơi thở của mình, trong từng tế bào của mình. Đó. Và có mặt khắp mọi nơi. Khi con hòa vào ngài là một, con sẽ hiểu được tất cả cái sự vận hành của ngài bằng thiên nhãn. Đấy, thấy biết rõ ràng. Mà bây giờ cho dù con chưa mở thiên nhãn, nhưng mà con nghe cái bài pháp này con cũng hiểu luôn ấy. Ngày xưa thì không biết, cứ bảo trúng gió, làm gì có trúng gió nào. Nên dẹp ngay cái từ cái kiểu gọi là trúng gió độc ấy, con hiểu chưa? Không có gió độc nhá. Nhân gian họ không biết, cứ bảo trúng gió độc. Không có gió độc. Nếu mà có gió độc thì nó chết một loạt, con hiểu chưa? Đấy, nó không có cái gió độc đâu. Chính ông thượng đế ông đẩy từ trường hoa mắt chóng mặt vào trong người mình không biết, mình tưởng mình ra ngoài trời mình hít gió, nhưng mà người khác cũng ra ngoài trời cũng thời điểm đấy đi cùng, có sao đâu, sao mình bị đổi thừa cho gió độc, trúng gió, con hiểu chưa? Nó cảm lạnh, con hiểu chưa? Cảm lạnh thì cũng có thật, con hiểu chưa? Nhưng mà cơ bản đều do thượng đế ngài điều hành hết. Ngài cứ bịt mắt lại, bịt mắt các con lại, che mắt các con lại, xong là chơi trò trốn tìm vậy. Cả nhân loại, cả thế giới hàng mấy tỷ năm nay, hàng tỷ năm nay, hàng mấy ngàn năm nay, không ai biết ra cái chân lý, cái chân lý này, cái bí mật này, con hiểu không? Trên đối với ta nó không có trúng gió độc, con hiểu chưa? Kể cả covid cũng thế nhỉ. Covid lây từ người này qua người khác, nhưng mà tại sao có người sống cùng trong một gia đình mà có phải 10 người chẳng hạn, 5 người sống trong cùng gia đình nhưng có người bị, nhưng không phải là cả nhà đấy đều bị hết, hiểu chưa? Nhưng mà thường thường sẽ lây qua đường hô hấp là có, hiểu, nhưng cơ bản đều do thượng đế ông cho bị là cho bị, mà ông cho có ở cạnh người covid mà ông không cho bị thì sẽ không có bị, có vậy thôi, hiểu chưa? Nó vi diệu lắm.